Ok, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Mình là Hugo Dương. Đã các bạn mới chưa biết, mình chuyên review xét nghiệm về cá cảnh, du lịch, đồ ăn vân vân. Thì hôm nay mình lại được hít thở cái không khí mà đi quay ngoại cảnh đây các bạn, rất là thoải mái ha. Hiện tại mình đang đứng ngay trên một cái con đường rất là nổi tiếng ở Sài Gòn. Đó là đường Hoa Hội Kỷ, chợ hoa lớn nhất Sài Gòn các bạn ha. Nếu mà các bạn nào ở Sài Gòn không biết đến chợ Hoa Hội Kỷ là không phải ở Sài Gòn rồi. Thì ở bên trái mình đây là có một cái đường bán đồ ăn, nó vào chợ, người ta gọi là chợ Campuchia, bán đồ ăn rất là ngon. Còn bên phải mình là cái đường chuyên bán hoa luôn. Nhưng mà hôm nay mình tới đây là không phải là để cưỡi ngựa xem hoa. Hôm nay mình tới đây là mình ghé nhà một người bạn có rất là nhiều cái hồ cá đó, rất là đẹp, rất là chill luôn. Hôm nay mình qua đây mình cà phê chơi với lại cái anh bạn này của mình. Ok, bây giờ mình mời các bạn cùng theo mình vào nhà người bạn của mình ha. Ok, sắp tới rồi các bạn. Mình đi vô một chút xíu nữa là có một con hẻm đó, quẹo trái vô là tới nhà bạn mình. Tới rồi nè các bạn, nè nhà này ha. Hello anh. Chào em. Dạ anh khỏe không? Giới thiệu với các bạn, đây là Linh. Đó là một người anh em của mình. Đó, hôm nay mình sẽ lại nhà Linh để tham quan cá. Đó, rất là nhiều hồ cá. Ok, bây giờ mình chuyển luôn vô bên trong luôn. Ok. Mời mọi người vô tham quan ha. Rồi. Ủa cái hồ kia nuôi cái gì vậy Linh? Anh thấy hồ lớn ghê á. Dạ, hồ này thì hiện tại em chỉ nuôi một con hồng vĩ mỏ vịt và một con chê cọp. Hồi trước thì em nuôi 6 con, có con rồng nữa mà em đã bán rồi. Hồ này chắc 2 mét không? Dạ gần 2 mét. Gần 2 mét. Dạ. Trời, hồ bự ghê mà nuôi có mấy con à? Em đang dự tính sắp tới đây em sẽ nuôi thêm mấy con nữa. Ok. Giờ mình đi đâu nữa? Dạ, giờ thì mình sẽ lên lầu tham quan các hồ chính nữa chảnh. Rồi. Ok, đây. Các bạn chở đúng không? Dạ đúng rồi. Wow. Cầu thang. Mà anh Minh chịu khó leo cầu thang có sức khỏe nha. Chắc phải qua đây nhiều quá để vận động nhiều quá. Dạ. Ủa Linh ơi, còn mấy lầu nữa mà anh đi hoài mới tới vậy Linh? Giờ còn có một lầu nữa thôi anh, cố lên, sắp tới rồi. Anh đi giờ tiêu hết tô bún của anh rồi. Nhưng mà có động lực ở trên này em nghĩ anh sẽ đi khỏe hơn thôi. Dạ. Đang hồi hộp không biết động lực gì đây. Cuối cùng cũng tới. Đây em giới thiệu với anh, đây là chiếc hồ mà em tâm đắc nhất em để ở ban công chính diện. Dạ. Đây vừa nắng vừa cây cá, trời quá là chill luôn các bạn. Ủa cái bịch này bịch gì Linh? Dạ cái này là cá hồng mi em mới đặt về á anh. 10 con hồng mi. Hồng mi em đặt nó từ trước dịch tới giờ á, giờ mới về tới. Thả cho đây luôn hả? Dạ. Thì em ngâm nãy giờ rồi. Vậy thôi mình thả luôn đi. Dạ. Mình mở ra mình thả đi, ngâm nãy giờ thả luôn. Ok anh. Thì để em thả ra luôn. Hồng mi những đẹp quá ha. Hình như nó càng lớn nó sẽ càng đỏ đúng không? Dạ đúng rồi. Lớn nó đỏ hơn. Ok các bạn, thì bây giờ là đã thả hết mấy con hồng mi ở trong hồ ha. Đó, nhà hồ đủ cá rồi đó. Đó thì trong hồ này thôi giờ Linh đi, Linh giới thiệu cho mấy anh em là trong hồ này giờ mình nuôi cá vàng thì biết rồi, nhưng mà gồm những cái loại gì trong đây? Dạ, chào mọi người ha. Thì hôm nay em sẽ giới thiệu cho mọi người về những cái dòng cá mà em đang hiện có. Trước tiên là em đang có những con cá nhập từ Indo về. Đây là cá ranh chu. Thì cá ranh chu này thì nó rất là dễ chơi và nhiều người cũng rất là thích nó, tại vì nó rất là dễ thương. Dòng tiếp theo em đang có là dòng Oranda. Thì em đang có Oranda, nó sẽ chia thành vài dòng nữa. Em đang có hiện tại là dòng medium tail, là cái đuôi của nó là đuôi trung bình. Còn như con này là gọi là đuôi hoa lan. Hoa lan.
là đuôi nó xòe bự ra giống như một cái hoa lan vậy á. Đuôi hoa lan, nhắc đuôi hoa lan là quen á. Dạ. Hình như anh thấy ở đây là chỉ có Ranchu của Orlando thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Ngoài ra như anh thấy là có Hồng My không nói là mới thả rồi ha. Dạ. Có ông Tiên nữa đúng không? Dạ. Ông Ông Tiên. Ông Tiên là để cho nó phụ kiện, nó ăn mấy cái mấy con nhỏ nhỏ ở trong hồ á, mấy sáng nước đồ này nọ. Lên cái hồ này anh thấy á, là để ngoài trời nè. Dạ. Đó, lên rêu rất là đẹp, rêu đều đó luôn. Mà mấy cái rêu này á là nó bị cạp hết rồi đúng không? Dạ đúng rồi. Hồi xưa cái rêu nó cao dài tới đây nè anh. Nó có thể gọi là rêu tóc luôn á. Mà Dạ. mới nuôi mấy con này là đâu có bền, mấy cái rêu đâu có bền nổi. Dạ. Anh thấy nước nó cũng khá trong á, nước Dạ. trong đó, em nuôi cá nhiều mà nước vậy là ok á. Dạ. Thì cái không biết cái mình sử dụng lọc nó như thế nào nè. Thì theo như em chơi kinh nghiệm của em thì em sử dụng cái hệ thống lọc cũng rất là đơn giản như mọi người hay sử dụng thôi. Thì em sẽ sử dụng lọc vách ở trong cái hồ này, nó sẽ đi qua từng ngăn lọc tràn qua rồi bắt đầu nó sẽ lên ba ki để nó khử độc, nó đi xuống. Thì trong cái hệ thống lọc của em nó sẽ gồm cái ngăn đầu tiên á là sẽ có GMAT. Ngăn thứ hai sẽ có chỗ lọc để chặn những cái phân thô lại. Rồi cái ngăn thứ ba thì em sẽ đánh Canet để cho nó khử độc nước đi. Ngăn cuối cùng là sẽ máy bơm và các xứ lọc root thế hệ 3. Rồi nước nó sẽ lên trên ba ki này, nó qua một cái 3 cái tầng hệ thống lọc nữa. Qua ba ki rồi mới xuống hồ. Dạ. Thì nó rất là sạch, nó rất là trong. Hồ này thì kích thước bao nhiêu Linh hả? Dạ, chiều dài của hồ này là 1m76. Bề ngang của nó là 1m26. Dạ. Như vậy thì cái hồ này là nếu mà đi từ dưới tầng 6 lên là chắc đâu có nổi đúng không? Có nghĩa là cái hồ này ráp ở trên đây luôn hay dạ sao? đúng rồi. Cái hồ này là nhờ mấy anh bên Sang Trần Minh ráp, đem từng miếng lên ráp rất là cực. Ủa Linh ơi, anh thấy trong hồ á, dạ, Ranchu đi ha, thì anh thấy cái con Ranchu này nè Linh. Dạ. Đó thì anh thấy cái đuôi của nó đó, cái phần đuôi, cái phần khấu đuôi của nó đó. Dạ. Anh thấy cái đoạn này nó dài hơn là những cái con khác, ví dụ như con kế bên đi. Dạ. Đây nè. Thì không biết là tại sao nó lại có cái sự khác biệt đó ha. Dạ, thì cá vàng Ranchu này nó có hai cái dòng body. Là một dòng là như con này gọi là dòng body dài. Sau này nó có thể lên cái size gọi là size jumbo. Nó rất là dễ lên size jumbo. Body dài thì nó sẽ phát triển to hơn. Dạ. Nó dễ to. Còn cái dòng tiếp theo là cái dòng này, con này đúng không? short body như con này. Dạ. Là nó ngắn. Dạ, nó sẽ ngắn và nó nhìn nó dễ thương hơn nhiều. Dạ. Theo quan điểm của em thấy á, thì người ta ưa chuộng cái dòng short body nhiều hơn. Tại vì nó rất là dễ thương. Và giá trị của nó cũng khá là cao chứ không phải là rẻ. Đúng rồi, hồi lúc mà còn nhỏ đó mình đi học về mình đi ngang mình tiệm cá, mình thấy Dạ. cá vàng nó nhiều, mình tưởng dùng cá vàng này chắc mấy chục ngàn. Dạ đúng rồi. Càng lớn càng chơi mới biết cá vàng nó rất là giá trị, rất là nhiều, rất là rộng. Dạ. Đâu có phải là giá rẻ vậy đâu. Dạ. Hồi nãy anh thấy em giới thiệu là trong hồ này của mình là có mấy con cá nhập. Dạ. Đúng không? Nó nhập Indo hả? Dạ, nhập thì Indo với nhập anh Thái. không biết là bây giờ tại vì anh cũng không có cá vàng, là một cái con cá mà nhập nó khác gì như thế nào với lại con cá ở Việt Nam mình hả em ha? Dạ, thì nói chung đã nói là cá nhập thì chắc chắn là cái chi phí nó sẽ cao hơn là cá ở Việt Nam mình. Đúng rồi. Và thứ hai nữa, để mà nhập một con cá về nó đi qua rất là nhiều khâu, phải qua trung gian nữa. Và như hiện tại thời gian vừa rồi anh cũng biết rồi là thế giới mình bị vướng cái đại dịch quá lớn đi, thì cái chi phí nó bị độ giá lên rất là cao. Như vậy thì với cái vẻ đẹp của nó với lại những cái khó khăn mà khi mà mình nhập cá về đó em, Dạ. thì anh không biết là những con cá nhập này nè đó thì giá trị nó bao nhiêu em ơi? Và những con cá này thì giá trị nó tầm vài triệu đổ lên một con. Dạ. Thì nói chung cái chi phí để nhập những con cá này nó có nhiều yếu tố lắm, rồi chi phí chăm dưỡng nó nữa. Điện nước này Dạ. cái thứ nữa không? Lên trong hồ của em á, anh thấy có một con Orlando đúng không? Con này Dạ. nè, con này Dạ. to nhất nhà luôn. Dạ. Con này chắc bé bự rồi nè, đây con này đẹp nè. Đó là Orlando Polkadot. Polkadot mà cái con này là em nuôi bao lâu rồi để cho nó lớn được vậy? Dạ, em nuôi nó từ khoảng 2 năm rồi, hơn 2 năm. 2 năm. Dạ. Có nghĩa là nó còn lớn được nữa không? Dạ có lớn nữa. Nhưng mà chắc là lớn chậm thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Như size đó gọi là size jumbo rồi đó anh.
Hồi xưa lúc em mới bắt nó về thì nó nhỏ như mấy con này thôi. Con này hả? Dạ, nhỏ như con này nè, phải không? Dạ đúng rồi. Nãy giờ mình coi trong hồ á, là bây giờ mình sẽ cho nó ra tay để mình sẽ dễ chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp của nó hơn ha. Dạ rồi, ok anh. Ok. Giờ bắt con này đi, con này gần nè. Dạ. Con này đẹp ha các bạn ha. Kìa con kia kìa. Wow. Đây là chiếc đuôi lụa trong truyền thuyết. Đuôi của nó nè. Wow. Đuôi hoa lan trong truyền thuyết. Còn con này là em nói đây một Con Polkadot à? Dạ đúng rồi, con này Polkadot 12 điểm đỏ. Cái tên gọi nó là do nó có những cái điểm đỏ không? Dạ, theo cái mảng màu của nó thì mình sẽ đặt tên cho nó. Anh cầm thử con này. Con này chắc hai tay anh vừa á. Dạ. Tay em thì quá cỡ. Anh thích mấy con nào bự bự lắm, anh thích nhiều bự. Ok. Ủa Linh, anh thấy những cái con mà cá này của mình á rất là đẹp đó, dễ thương. Dạ. Thì anh không biết là khi mà trong cái quá trình mà em nuôi á, nó có cái gì đặc biệt không, cho ăn như thế nào, chế độ dinh dưỡng ra sao, chia sẻ với anh chứ. Ok anh, hôm nay em sẽ chia sẻ những cái bí quyết cá này. Như hồi nãy em cũng đã nói rồi, để nuôi được những cá này thì người chơi người ta cực kỳ là tinh tế và rất là tốn nhiều thời gian. Cứ định kỳ 3 ngày sẽ thay nước một lần. Và xả lắng hết cái lắng phân cho nó. Tiếp theo đó là cái chế độ môi trường nước và dinh dưỡng. Môi trường nước thì xả nước thì nó sạch rồi, mình còn phải chăm thêm khoáng, vi sinh và những cái vi chất bổ sung cho cá khác nữa. Dạ. Có như là đầu tiên là yếu tố tiên quyết là nước phải sạch. Dạ, môi trường nước là quan trọng nhất. Cá nó sẽ khỏe trước. Dạ. Đó, sau đó mình sẽ tới những cái mà xung quanh như là chế độ ăn uống, chế độ chăm sóc, bổ sung các chất khoáng, vitamin, vi lượng này kia cho cá. Dạ đúng rồi. Nhưng mà so sánh trong đó đó thì em có thể là em cho cá nó ăn cái gì? Ở nhà em thường cho cá ăn cái gì? Dạ, cái bí quyết ăn uống á, thì ăn uống có bí quyết luôn à? Dạ đúng rồi. Mỗi người chơi người ta sẽ có một cái cách nuôi riêng. Như em á thì em sẽ cho ăn 3 món khác nhau. Dạ. Cám, trùng và trứng hấp. Đó là 3 món chính để em nuôi dưỡng tụi này. Là 3 món này là mình ăn xay tua hay là em cho nó ăn cả 3 món này trong ngày luôn? Dạ không, nó sẽ xay tua theo trong tuần, chia nhau ra cho nó ăn đều đặn. Nhưng mà cám với lại trùng chỉ là cho ăn nhiều nhất. Dạ. Trùng mấy con này ăn trùng chắc cũng hao trùng dữ à? Dạ, nên cái tiền mà để mua trùng cho tụi này ăn thì chắc em phải nhịn đói ăn mấy tháng. Dạ, mình ăn mì tôm á, tụi nó ăn đồ ngon đúng không? Dạ đúng rồi. Anh thường anh đi quay những cái nơi mà cá nè, nói chung á, cá vàng, cá này kia nó thứ luôn á, anh hay hỏi các anh em mà có kinh nghiệm á, là bây giờ mình lựa một con cá đẹp á thì cái tiêu chí của các anh em cá nhân thôi là cái gì? Thì anh muốn hỏi em là bây giờ những cái tiêu chí mà của em á để lựa một con cá vàng nói chung đi đẹp quá thì là em sẽ lựa như thế nào? Dạ ok anh, thì như con này anh thấy nó rất là bình thường, nó chỉ là một màu trắng nhưng mà nó đối với em là nó rất là đẹp. Tại vì em chơi cá là em chơi theo cái form chứ em không có chơi theo cái màu sắc quá nhiều. Nhưng mà lựa body trước. Dạ đúng rồi. Tại cái màu sắc mình có thể thay đổi nó sau. Đầu tiên á là cái form của nó, cái dòng lưng của nó phải mượt, không gãy, không gấp khúc gì hết. Coi như là nó sẽ tạo thành một cái đường vòng cung. Dạ, nó nói chung là cái form của chữ D đó, cái vòng cung chữ D đó là chuẩn nhất. Tiếp theo là mình sẽ coi tới cái bộ đuôi của nó. Cái góc đuôi này càng thẳng đứng cao từ 65 60 độ trở lên 90 độ là một con cá đẹp. Và thứ ba nữa là cái đuôi hậu của nó phải có hai cái đuôi hậu. Và cái đuôi này thì nó phải chẻ ra, chẻ chứ không có bị dính vô lại. Dạ. Ok. Như vậy là cũng tích lũy thêm một số cái kinh nghiệm nữa khi lựa một con cá vàng. Dạ. Đó. Và cái tiên quyết để mà nhìn con cá đẹp nữa là cái đầu của nó rất là quan trọng. Nó phải có cái mô mỡ trên đầu, càng có nhiều thì càng có giá trị. Cái mô thì anh cũng thích, nói chung là vô cái cục đó nó cảm giác thư giãn lắm, nó mềm này kia, nó mềm xèo. Và cái cuối cùng nữa là cái dáng bơi.
Dạ, cái dáng bơi của con cá nó càng uyển chuyển thì con cá càng có giá trị. Có nghĩa là cái dáng bơi mà mượt mà nhìn con cá nó bơi thư thái. Dạ đúng rồi. Là mình cũng nhìn ra cảm thấy mình thích nữa. Đúng không? Còn nếu mà một con cá mà cho dù có đẹp đi mà nhiều khi nó bơi hơi kỳ thì cũng giảm bớt cái vẻ đẹp của nó. Dạ đúng rồi. Ok thôi, bây giờ cũng hơi trưa rồi, mình cũng đói rồi, chắc cá cũng đói, bây giờ mình cho nó ăn cái đi ha. Ok. Bây giờ em cho nó ăn cái gì? Hôm nay em sẽ cho nó ăn cám. Dạ. Ok, hai nay mình cho nó ăn. Dạ. Rồi giờ cho anh miếng đi. Thả đồ ăn em thả một chỗ hay là em thả chỗ nào cũng được? Dạ, cái hồ này thì em thả ở đâu cũng được anh. Tại vì tụi này nó ăn nhanh lắm, không có sợ bị vô lọc. Ok. Anh thả trước ha. Dạ, anh cứ thả thoải mái đi. Thả đâu đi? Thả đâu? Anh thả ở đâu là tụi nó sẽ bu lại chỗ đó. Ủa, bên ngoài cái hồ này của em á thì bây giờ mình ở nhà em còn cái hồ cá vàng nào nữa không? Dạ, em có thêm được 3 cái hồ nữa. Ở đâu? Dạ, đằng sau đây. Đằng sau nữa hả? Dạ. Đằng sau còn nữa hả? Ok, giờ đi xuống dưới coi nữa đi. Dạ, em dẫn anh đi ha. Đây là em có một cái để dưỡng cá. Cái này là 500 lít ha? Dạ, 300 lít anh. 300. Dạ. Cái này là cá nhỏ lên ha? Dạ đúng rồi anh. Cá này là cá để em bán cho khách khứa rồi người ta thích thì người ta. Nhiều quá nè. Con đen nữa, giờ chơi bắt con đen, con này đen luôn. Trong này thì có ranchu và có oranda swordtail. Này nuôi chung. Dạ. Cái kia cũng nuôi chung mà. Rồi ngoài cái hồ này thì còn ở đâu nữa? Dạ em còn còn một cái hồ này nữa. Hồ này là để em chuyên rum cá. Rơm là ép size đúng không? Dạ đúng rồi, để tăng size cá. Cái hồ này rêu đẹp ghê, có cái lỗ lên rêu luôn kìa. Dạ. Ủa, em cái này là cái gì vậy? Nuôi gì vậy? Dạ, em nuôi thêm mấy con nhím kiển. Nhím kiển cái này. Để em quay lên. Đâu, cái này con này còn con nào nữa? Dạ, em nuôi 2 con. 2 con nữa hả? Trời ơi, nó cùng màu luôn. Nó cùng màu với mấy ấy luôn ha. Nó cứng không? Ây chết mẹ. Mình bợ ở dưới bụng của nó thì không sao hết. Quen bắt rồi chứ anh không biết thọt tay vô nó nhúng lên cái hết hồn. Dạ. Sợ nó bắn ấy. Con này gọi là albino. Nó cắn không? Nó cắn không? Dạ không. Không cắn không? Chỉ sợ nó xù cái gai lên nó phòng vệ này. Nó bắn vô mặt. Má Ghim gai không? bắn vô mặt cái mà gỡ giống như mấy con chó trên mạng gỡ. Con này albino mắt đỏ nè. Dạ. Dễ thương quá ha. 2 con cặp nè. Gai đâm đầu hả? Nó chết mẹ. Nó hay cắn lộn lắm. Nó đâm giống như là mình đang rờ vô chắc xương rồng vậy á. Nuôi 2 con này nữa ở nhà chắc bà xã cho ra đường luôn quá. Vậy. Lên đây, hôm nay sẵn qua bên chỗ này đó, cũng đường hoa đó. Anh định hỏi em này, tại vì mấy ngày nữa đó là nhà anh có một cái sinh nhật gì em thổ địa ở đây mà. Đó, anh muốn hỏi em là ở bên đây có chỗ nào bán hoa, trái cây gì đó mà
Dắt cặp phải chăng đó. Dạ. Xong rồi dẫn anh đi, giới thiệu anh đi để anh mua cho người nhà anh với. Dạ anh hỏi vậy là anh hỏi đúng người luôn rồi đó. Vậy hả? Dạ. Sao vậy? Tại vì nhà em là có kinh doanh luôn cái hoa dịch vụ đó. Vậy hả? Dạ. Như vậy là hỏi đúng người mà đúng chỗ luôn. Dạ. Đó, ok, bây giờ dẫn anh ra lựa đi. Ok. Anh lựa cái giỏ hoa hay là cái trái cây gì đó để về anh trưng trong nhà. Dạ rồi, vậy để giờ em gọi điện ra ngoài tiệm đó em báo trước để cho nhân viên ra. Ok. Lên cũng mệt mà xuống cũng mệt nữa các bạn. Nhà gì cao quá trời. Nhưng mà có động lực để đi đúng không anh? Lên cái là vui là hết mệt rồi. Giờ mình ra tiệm đúng không? Dạ. Ok. Ơi, nay con có anh bạn ở xã qua chơi. Chào cô. Dạ. Anh muốn tham quan với lại anh muốn mua hoa trái cây về để có tiệc, vài bữa nữa anh đi tiệc. Dạ. Thì mẹ cứ giới thiệu tư vấn cho ảnh mình có hoa gì và trái cây gì. Cô thì con là bạn của Linh á. Ngày mai mốt gì đó nhà con là có cái tiệc sinh nhật. Con muốn qua con lựa hoa với lại trái cây để con về nhà con tặng người nhà. Đó, thì con không biết là giờ sinh nhật thì thường mình lựa hoa gì cô ha? Con thích tặng người nhà là trai, hai gái, hai cha, hai mẹ. Người nhà là chị con. Chị Dạ. thì là màu hồng hay màu đỏ, các loại hoa. Hoa hồng thế, mẫu đơn. Hoa thì rất là nhiều hoa. Dạ. Ừ. Mấy cái hoa mà có cái bụi này là cô, cái này là cô thấy đẹp quá. Cái hoa Mẫu này là hoa đơn, gì? hoa Mẫu mẫu đơn. đơn. Dạ, hoa đẹp. Mẫu đơn. Hoa này là hoa ở mình ở Việt Nam mình luôn hay là hoa Nhập, nhập cô? nhập. Hoa nhập đúng không? Dạ. Hoa nhập khẩu. Dạ. Cô ơi, vậy cô bán ở đây được bao lâu rồi cô? Cô bán được 18 năm rồi. 18 năm. Wow, vậy là rất là lâu rồi. Nhưng mà cái này thì mới ra thêm cái cắm hoa này thêm ở đây. Dạ. Một cái giỏ hoa này nè cô, thì cô cắm nó là khoảng bao lâu cô? Giỏ hoa thì cắm nhiều khi 15-20 phút. 15-20 phút. Ừ. Mà có khó gì không cô? Tại mình hay là mình cắm quen rồi mình cắm lẹ Cắm lắm. quen. Dạ. Này xây trái cây thôi là cô chuyên về xây Dạ. trái cây, cắm hoa thì có thợ, có thầy. Cái này là mình vừa là trái cây mình kết hợp với lại hoa luôn. Ok. Nghe tiện là một cái giỏ để tiện cô ha. Ví dụ như những cái giẵn hoa này nè cô, thì từ nhỏ cho tới lớn á, thì giá nó sẽ dao động trong khoảng bao nhiêu cô? Dao động từ giá 300. Dạ. Giá hoa của cô đây là hoa đẹp, hoa nóng. Dạ. Chủ yếu là bán cho khách quen. Dạ. Tại vì nhà con cũng gần đây, nhà con ở trong Mừng Mấn Đạt nè, con cũng hay ra đây mua hoa đó, nhà con cũng hay ra đây mua hoa. Mốt có gì con ghé bên đây là con ghé thẳng vô tiệm cô luôn. Đây là cô giá sỉ. Dạ. Giá sỉ với giá bán rất là bình dân. Dạ. Thì em thấy vậy đó, sang Dạ. trọng nhưng mà là rất bình dân. Dạ. Bán cho bà con xung quanh cô, vừa bán hoa tươi mà vừa chu cấp phụ kiện sỉ lẻ trong 18 năm mà đó. Dạ, 18 năm là lâu đời, vì là mình đã có thương hiệu luôn rồi đó Đúng cô rồi, ha. thương hiệu Úc Liên. Dạ. Ngoài trong cái khu chợ này của mình nè, thì ngoài cái cửa tiệm này của mình thì mình có những cái cửa tiệm nào khác không? Có. Dạ. Cô có bao nhiêu cửa tiệm cô Ở đây chia là sẻ cô cho mình? phụ liệu là chính. Dạ. Và cái này là phụ mới ra đây là cũng gần 6 tháng rồi đó. Bây giờ là trước đây cô bán nguyên một loại phụ liệu. 24 trên 24 luôn, Úc Liên là bán phụ liệu 24 trên 24 luôn á, 18 năm mà. Dạ. Và sau này là mới ra hoa. Cô như vậy thì nãy giờ coi hoa thì rất là đẹp rồi. Thành con rất là tò mò, con không biết là cái người nào, cái nghệ nhân nào mà cắm được những cái lẵng hoa này thì cô có thể cho con xem cái quá trình mà cắm hoa được không cô? Thầy lắm. Thầy lắm. Dạ, cho con xem cái quá trình cắm với. Okay. Đây là vừa thầy mà vừa thợ cắm hoa ở số hoa Úc Liên. Dạ. Nãy con thấy ngoài kia mấy cái giỏ hoa là giỏ nào cũng đẹp hết, thì con tò mò không biết là ai là nghệ nhân cắm mấy giỏ hoa đó, thì vô đây bất ngờ là tương tưởng là người nữ, ai ngờ là một người nam mà. Thì bác cái này bác đang cắm cái hoa này là cái lẵng này là bác cắm hoa gì vậy bác? Cái này bác cắm hoa sinh nhật cho khách. Cái này là cái lẵng này mình sẽ định cắm những cái bông gì trong đây bác? Thì thường sinh nhật là cái tâm lý mình nói là thích hoa hồng. Hoa hồng. Nên là bắt buộc ví dụ như ấy là mình phải có hoa hồng vô. Dạ. Nên là nó là cái biểu tượng mà, biểu tượng cho tình yêu đồ này kia là hoa hồng hết. Này mình đang làm cái đế để mình cắm những cái. Đúng rồi. Dạ, từ dưới lên đúng không bác? Đúng rồi. Khi mà mình cắm là mình phải có cái đế trước. Dạ. Y như xây nhà vậy đó. Dạ. Đó là phải có cái sườn. Rồi mình cứ vậy mình theo.
Coi như một cái lẵng hoa này nè thì bắt cắm được, thường nó bắt cắm trong khoảng bao lâu? Khoảng 15 phút. 15 phút. Là nó xong một cái 15 phút một lẵng, cũng nhanh chứ bộ. Nhanh. Cái này chắc đưa con cắm chắc cả ngày chưa xong. bác cắm đẹp vậy á, thì bác có truyền nghề lại không bác? Có nhận học viên hay có gì? chứ. Ở cái tiệm đây thì có nhận học viên nữa. Tiệm mình là có nhận dạy luôn. Đúng rồi. Ví dụ như một cái người mà học viên của bác á thì vô đây học á, thì mình sẽ bắt đầu mình học là từ những cái khâu gì bác? Tức là mình sẽ cũng như vậy thôi, nhưng mà mình sẽ đi từ căn bản. Dạ. Những cái phần nhỏ trước. Nhỏ trước. Nó vững rồi bắt đầu mình sẽ bước vô những cái công đoạn là phức tạp hơn. Đúng rồi, chính xác. Coi như cái vỏ này bác cắm là con thấy cũng phức tạp rồi đó. Được coi chưa mà. Chưa hả? Chưa phức tạp. Chưa mới là đơn giản đó. Trời, con nhìn thấy con thấy phức tạp quá rồi. Okay. Còn cái màu vàng này là hoa gì bác? Cái này là hoa vũ nữ. Hoa vũ nữ. Ở cái shop của mình đó bác thì ngoài cái hoa đó, hoa tươi này nè, thì mình còn có những hoa gì khác không? Mình có hiện bây giờ thì nó đang hot là cái hoa bó theo những cái đồng tiền nè. Hoa tiền. Hoa tiền tặng vừa có ý nghĩa mà vừa thiết thực luôn. Đây 5.000, 50, 10.000 này 2 đô. Cái bó 2 đô bự à. Đã. Rồi. Cô thấy mấy cái trái cây này nè cô thì có nghĩa là ở đây là ít thôi, số lượng ít thôi thì trái cây mình còn để ở đâu đúng không cô? Có để trong đây và kho lạnh. Kho lạnh. Có nhập khẩu mà. Dạ cô cho con coi với mấy bạn coi với. Này có nhiều trái cây nhập khẩu em. Nhập khẩu ha các bạn ha. Nam Phi, Úc, Canada, New Zealand, Mỹ. Nói chung tất cả các nước Hàn Quốc. Dạ. Nói chung là các tháng nào có nho, táo, cam, tính anh 800 đây được. Táo ha, lê nữa, kiwi, có dưa lưới nữa kìa, dưa lưới trong kia nữa. Nho Mỹ, nho Úc. Dạ. Cây Linh là nãy giờ vô anh trao đổi với lại mẹ em với lại bác lắm cũng nhiều rồi. Dạ. Nói chung là các bạn cũng đã thấy được cái tiệm hoa mình rất là đẹp. Dạ. Rất là nhiều loại hoa. Dạ. Trái cây nữa đó. Dạ. Thì giờ thôi để lựa loại hoa đi xong rồi về đi chứ đến bây giờ lâu quá rồi. Dạ. Rồi giờ anh lựa một cái lẵng hoa với lại cái vỏ cây đi ha. Dạ. Rồi giờ mình lấy như nãy anh hỏi là cần tặng hoa cho chị anh á, thì em nghĩ là phụ nữ thì cái này đẹp hoặc là cái kia cũng đẹp. Nó tôn lên được cái ok, lấy cái sự huyền bí của cái này đi với lại trái cây này đi ha. Dạ ok anh. Rồi vỏ này ha. Rồi ok, tính tiền anh đi. Bây giờ em tính cho anh 2 vỏ này đi. Dạ rồi ok anh ha. Thì mẹ ơi, có gì mẹ vô mẹ tính tiền cho ảnh 2 vỏ này đi. 2 vỏ này đi cô. 2 cái này để mà chị tặng cho 2 đứa làm quen. Trời, tặng con luôn hả? Cái này mắc tiền lắm á. Mắc nhưng mà không là cái tình chứ. Làm cái quà. Nghĩa quý hơn tiền đúng không? Dạ vậy thôi con không hết sáo nha. Dạ rồi vậy con cảm ơn cô. Mai mốt mà nhà con mà có mà cần hoa này cái thứ là cứ thẳng ra hồi kỹ là cứ thẳng ra cái tiệm Úc Liên của mình. Dạ rồi. Cái tiệm của mình là địa chỉ là số mấy hồi kỹ cô ha? 69 Hồ Thị Kỷ. 69 Hồ Thị Kỷ. Quận 10 đúng không? Dạ đúng rồi. Phường 1 quận 10. Phường 1 quận 10. Dạ rồi. Hồ Thị Kỷ hỏi Úc Liên là biết. Dạ rồi. Rồi con cảm ơn cô. Dạ rồi con cảm ơn cô. Cảm ơn em nha. Dạ rồi, cảm ơn anh nhiều. Ok, giờ mình rồi em với anh ra xe ha. Ok, bây giờ mình dạ cảm ơn cô. Giờ mình sẽ cầm cái này đi lại xe mình đậu đây nè. Mình đi lại xe. Ok các bạn, đó thì mình đã lựa được một cái lẵng hoa với lại một cái vỏ trái cây rất là đẹp, rất là tươi ha. Đó thì mình mua ở tiệm Hoa Úc Liên ở số 69 Hồ Thị Kỷ, phường 1 quận 10. Thì nếu mà các anh em nào mà chơi cá hoặc là có nhu cầu cần mua hoa, phụ kiện này cái thứ liên quan về hoa, trái cây thì các anh em ghé đây, đó là có giá tốt cho anh em luôn. Ha. Vô cứ hỏi cô Úc Liên đó, rồi cái đó là bạn của Hugo Dương gì đó thì có giá tốt luôn. Ok rồi như vậy thì video của mình đến đây là kết thúc. Bên dưới clip của mình có một cái nút đăng ký subscribe đó các bạn và một cái chuông bé xinh. Nếu các bạn thích cái clip của mình bấm vào cái nút đăng ký cũng như cái chuông ủng hộ thêm cho mình động lực ra những cái video cho các bạn nha. Mình là Hugo Dương, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Bye bye. Bye mọi người.